Ukraine tiếp tục trở thành sàn đấu của các loại vũ khí tối tân. Nga sắp tung UAV cảm tử mới ở chiến trường Đông Âu. Trong khi đó, nước này tuyên bố điều súng phun lửa quét sạch quân xe tăng Ukraine ở Kupiansk. Có phải Ukraine hoàn tất đội hình cho chiến dịch phản công ở Zaporizhzhia? Ảnh vệ tinh khắc họa dấu vết hủy diệt lớn ở Ukraine kể từ sau xung đột. Theo Anh Quốc, Nga triển khai tất cả hỏa lực quân sự trên lãnh thổ đối phó với nhóm dân quân. Ở diễn biến khác, Mỹ nói G7 nên hợp tác với Trung Quốc dựa trên các nguyên tắc chung. Hàn Quốc trừng phạt nhóm tin tặc Triều Tiên sau khi Bình Nhưỡng phóng vệ tinh thất bại. Mỹ mở cơ quan ngoại giao tại Na Uy thúc đẩy quan hệ tại Bắc Cực. Một số tin tức không kém phần quan trọng. Chicago chật vật hỗ trợ người xin tị nạn, yêu cầu kế hoạch dài hạn. Vựa lúa mì của Trung Quốc gồng mình đối phó với thời tiết bất thường gây hư hại mùa màng. Tình hình tài chính tồi tệ, Tunisia thiếu hụt hàng trăm loại thuốc trong nhiều tháng. Úc khẳng định cần đưa ra luật cứng rắn hơn để kiểm soát công nghệ trí tuệ nhân tạo. Moody's cảnh báo các nền kinh tế hàng đầu rơi vào suy thoái. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đã đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, xung đột Nga-Ukraine là nơi chứng kiến những màn đọ sức của nhiều loại vũ khí tối tân. TASS ngày 2 tháng 6 đưa tin, máy bay không người lái cảm tử UAV Kamikaze kiểu mới của Nga đã vượt qua các cuộc thử nghiệm trong khu vực chiến dịch quân sự ở Ukraine. Theo phòng thiết kế OCO, UAV có tên Pripet 82 sắp được tung ra chiến trường. Cụ thể, phòng thiết kế OCO thông báo, UAV Pripet 82 đã vượt qua các cuộc thử nghiệm trên lãnh thổ Cộng hòa Nhân dân Lugan và Donetsk tự xưng trong khu vực chiến dịch quân sự đặc biệt. Các cuộc thử nghiệm kiểm tra phạm vi bay, kênh vô tuyến và khả năng chống áp chế điện tử của UAV. Hiện việc trang bị và chuẩn bị đang được tiến hành để triển khai mẫu UAV mới này trong những ngày tới. Cho đến hiện nay, 12 UAV cảm tử Pripet 82 đã có mặt trong khu vực chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Theo TASS, UAV mới có phạm vi hoạt động 30 km, có thể tăng tốc lên tới 140 km/h và mang trọng tải 5,5 kg. Ngoài ra, các chuyên gia Nga cũng đang thử nghiệm UAV Pripet 82 phiên bản trinh sát. Hiện phiên bản này cần điều chỉnh camera, sau đó sẽ được đưa vào sản xuất hàng loạt. Phòng thiết kế OCO cho hay, UAV Pripet 82 phiên bản trinh sát sẽ có thời gian bay kéo dài thêm 1,5 giờ. TASS ngày 2 tháng 6 đưa tin các binh sĩ Nga thuộc nhóm Battle Group West đã thực hiện một cuộc tấn công bằng hệ thống súng phun lửa hạng nặng, hỏa thần, Sostepiok, tiêu diệt một trung đội Ukraine và một xe tăng ở khu vực Kupiansk. Tuyên bố được người phát ngôn của nhóm Sergei Zhubisky nói với TASS. Trong khi chiến đấu ở khu vực Kupiansk, các đơn vị của Battle Group West đã quét sạch một trung đội quân địch và một xe tăng trong tuyến phòng thủ của quân đoàn xe tăng số 1, ông Zhubisky nói. Ngoài ra, theo quan chức này, lực lượng phòng không của nhóm Battle Group West còn tấn công vào các điểm triển khai và tập trung quân lính, vũ khí và thiết bị của các lữ đoàn cơ giới thứ 14 và 92 của quân đội Ukraine, cũng như các đơn vị bảo vệ lãnh thổ. Trước đó, Nga ngày 1 tháng 6 tuyên bố đã đẩy lùi các cuộc tập kích của Ukraine trên nhiều hướng, bao gồm Donetsk, Zaporizhzhia và Kherson. Theo Bộ Quốc phòng Nga, lực lượng của Moscow còn phá hủy xe tăng, xe bọc thép, pháo tự hành và các thiết bị quân sự khác của Ukraine. Đài CCTV Trung Quốc đưa tin, ngoài ra máy bay chiến đấu, nhiều máy bay không người lái và tên lửa cũng bị tiêu diệt. Cùng ngày, Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine, AFU, cho biết binh sĩ nước này sẽ tiếp tục giao tranh với Nga ở các hướng Luhansk và Donetsk. Trung tâm chỉ huy, khí tài quân sự và quân lính Nga cũng nằm trong mục tiêu của lực lượng Kiev, theo CCTV. Ông Vladimir Rogov, thành viên thuộc Hội đồng Chính quyền Zaporizhzhia, ngày 2 tháng 6 thông báo các lực lượng Ukraine đã hoàn thành việc thành lập các nhóm tấn công để phản công ở khu vực này. Tuy nhiên, ông không thông báo thông tin cụ thể về số lượng, thành phần và hướng tiến công của nhóm quân Ukraine. Trước đó, vào ngày 27 tháng 5, ông Rogov nói với TASS rằng mối đe dọa về một cuộc tấn công của Ukraine ở Zaporizhzhia vẫn còn hiện hữu. Bằng chứng là các cuộc pháo kích, bao gồm tên lửa tầm xa, vẫn diễn ra. Trong khi đó, một nhóm chiến đấu khoảng 65.000 lính đã tập trung ở khu vực. Ông Rogov lưu ý, Zaporizhzhia đã có thể trở thành ưu tiên của các lực lượng Ukraine vì Kiev có kế hoạch giành lại nhà máy điện hạt nhân, tiếp cận biển Azov và cắt đứt hành lang trên bộ nối với Crimea. Hiện Ukraine chưa bình luận về nhận định trên của vị quan chức thân Nga.
Đài CBS ngày 1 tháng 6 công bố hình ảnh vệ tinh từ trang web Google Earth cho thấy quy mô tàn phá ở Ukraine kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự hồi tháng 2 năm ngoái. Nhiều khu dân cư chỉ còn là đống đổ nát, các mảnh vỡ vương vãi khắp đường phố. Một bản cập nhật gần đây cho hình ảnh vệ tinh của Google Earth bao gồm ảnh chụp nhanh các thị trấn và thành phố của Ukraine kể từ đầu xung đột. Dấu vết hủy diệt rộng lớn đến mức có thể nhìn thấy từ không gian. Theo CBS, toàn bộ các khu dân cư đã trở thành đống đổ nát, với các mảnh vỡ vương vãi khắp các đường phố và thị trấn một thời từng nhộn nhịp. Khung cảnh hoàn toàn trái ngược với những hình ảnh được chụp ở cùng địa điểm nhưng trước khi xung đột nổ ra. Một trong số những tương phản rõ rệt nhất là hình ảnh trước và sau xung đột của thành phố Mariupol. Theo CBS, một cuộc không kích tàn khốc đã giết chết hàng trăm người trú ẩn trong một nhà hát công cộng. Hình ảnh cho thấy nhà hát lớn từng bị phá hủy hoàn toàn, với mái nhà bị sập và những bức tường đổ nát. Gần thủ đô Kiev hơn, địa điểm chiến lược của sân bay Hostomel là nơi giao tranh ác liệt trong những ngày đầu của cuộc chiến. Quân đội Nga đã cố gắng nhưng không thành công trong việc kiểm soát sân bay để dựng lên một cây cầu nối không gian gần thủ đô. Một loạt hình ảnh khác cho thấy thị trấn Bucha vương vãi các tàn tích của xe tăng và xe bọc thép sau các cuộc giao tranh. Sky News ngày 2 tháng 6 dẫn lời tình báo quân đội Anh nhận định Nga đã triển khai đầy đủ hỏa lực quân sự để đẩy lùi một cuộc tấn công bên trong lãnh thổ nước này. Quân đoàn tự do Nga được thành lập vào mùa xuân năm ngoái với các thành viên là người Nga cho biết họ đã tập kích vùng Belgorod. Đây là cuộc tấn công thứ hai vào Nga của nhóm này. Bộ Quốc phòng Anh tuyên bố dù đã đẩy lùi lực lượng dân quân trên nhanh hơn so với cuộc tấn công vào tháng trước, nhưng Nga buộc phải sử dụng vũ khí hạng nặng, san mỏng lực lượng hơn dự kiến giữa lúc Ukraine có thể tiến hành phản công bất cứ lúc nào. Bộ Quốc phòng Anh nhận định Nga đã triển khai đầy đủ các loại hỏa lực quân sự trên lãnh thổ của mình. Các chỉ huy Nga hiện đang phải đối mặt với tình thế tiến thoái lưỡng nan, rằng họ nên tăng cường phòng thủ ở các khu vực biên giới Nga hay củng cố các phòng tuyến ở các khu vực mà Moscow kiểm soát ở Ukraine. Lực lượng phòng thủ của Nga vào hôm 1 tháng 6 cũng bao gồm các máy bay trực thăng tấn công và bệ phóng tên lửa nhiệt áp hạng nặng. Giữa lúc các vùng biên giới liên tục bị tấn công, Nga đang tìm cách để giải quyết triệt để. Cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev ngày 1 tháng 6 tuyên bố chiến dịch quân sự đã biến thành cuộc chiến chống khủng bố ở một mức độ nhất định. Theo TASS, ông còn vạch ra cách để đối phó với lực lượng Ukraine. Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev phát biểu gay gắt. Chiến dịch quân sự đặc biệt giờ đây đã trở thành một cuộc chiến chống tổ chức cực đoan. Phản ứng cần thiết là rất rõ ràng. Họ phải bị tiêu diệt. Chúng ta cần tiêu diệt sở chỉ huy đầu não của đối phương. Ông Medvedev nói trong chuyến thăm tới căn cứ quân sự Krupoi ở vùng Volgograd. Theo ông, nếu không hành động, mối đe dọa sẽ bắt nguồn từ đó. Nga cần tiếp tục thực hiện các chiến dịch giống như những gì đã diễn ra hơn một năm qua. Tuyên bố của ông được đưa ra sau khi các khu vực biên giới Nga hứng chịu hàng loạt vụ tấn công. Ukraine không thừa nhận trách nhiệm cho các đợt tập kích ở trong lãnh thổ Nga hoặc tại khu vực Nga kiểm soát ở Ukraine. Nói về quan hệ trắc trở giữa hai cường quốc quân sự Mỹ-Nga, Đại sứ quán Nga tại Mỹ ngày 1 tháng 6 thông báo các biện pháp trả đũa của Washington liên quan đến hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới New START sẽ không thay đổi quan điểm của Moscow. Tuyên bố đưa ra sau khi Mỹ thông báo ngừng cung cấp cho Nga một số thông báo cần thiết, bao gồm cập nhật về vị trí tên lửa và bệ phóng, Sputnik đưa tin. Sputnik dẫn thông báo của Đại sứ quán Nga cho biết, chúng tôi đã lưu ý về các biện pháp đáp trả của Mỹ liên quan đến hiệp ước New START. Tuy nhiên, những biện pháp này sẽ không ảnh hưởng đến lập trường của Nga. Theo các nhà ngoại giao Nga, chỉ có một con đường duy nhất để nối lại hiệp ước. Đó là Washington từ bỏ đường lối thù địch và ý định khiến Nga thất bại chiến lược. Đại sứ quán nói thêm, tuyên bố của Bộ Ngoại giao Mỹ rằng Nga vi phạm hiệp ước không liên quan đến nguyên nhân thực sự của cuộc khủng hoảng xoay quanh hiệp ước New START. Trước đó, Bộ Ngoại giao Mỹ thông báo sẽ ngừng thông báo cho Nga về tình trạng hoặc vị trí tên lửa, bệ phóng theo yêu cầu của hiệp ước New START. Washington cũng ngừng tạo điều kiện cho các cuộc thanh sát theo hiệp ước trên lãnh thổ Mỹ bằng cách thu hồi thị thực đã cấp cho các thành viên Nga. Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao Mỹ lưu ý các biện pháp có thể đảo ngược và đáp ứng các yêu cầu pháp lý. Hồi tháng 2, Moscow tuyên bố ngừng tham gia hiệp ước New START được Nga và Mỹ ký kết năm 2010. Hiệp ước giới hạn số lượng đầu đạn hạt nhân chiến lược mà các nước có thể triển khai. Hôm ngày 1 tháng 6, Tổng thống Mỹ Joe Biden nói rằng 7 cường quốc có nền kinh tế công nghiệp phát triển G7 nên hợp tác với Trung Quốc dựa trên các nguyên tắc chung. Về phần mình, Washington đang chuẩn bị cho sự cạnh tranh mạnh mẽ với Bắc Kinh, cùng quyết tâm bảo vệ lợi ích của mình. Dù vậy, ông chủ Nhà Trắng khẳng định Hoa Kỳ không đối đầu hay thúc đẩy xung đột với Trung Quốc.
Thông điệp trên được lãnh đạo Hoa Kỳ đưa ra trong bài phát biểu khai mạc lễ tốt nghiệp của các sinh viên Học viện Không quân ở tiểu bang Colorado. Trong đó, Tổng thống Biden nhấn mạnh Mỹ nên hợp tác với Trung Quốc để giải quyết những thách thức toàn cầu như biến đổi khí hậu. Ông cũng lưu ý rằng sự hợp tác giữa các nước G7 cũng sẽ giúp giảm thiểu các mối đe dọa đối với an ninh quốc gia và chống tình trạng cưỡng ép kinh tế mà các nước châu Á đang đối mặt. Bằng cách hợp tác với nhiều quốc gia trên cơ sở chia sẻ những giá trị cơ bản nhất, chúng ta sẽ gia tăng sức mạnh của nhau lên nhiều lần, ông Biden khẳng định. Thông điệp trên được nhà lãnh đạo đưa ra khi Mỹ và Trung Quốc vẫn đang nỗ lực phục hồi các đường dây liên lạc, khi quan hệ hai nước này ngày càng căng thẳng do vấn đề Đài Loan và sự cố khinh khí cầu đi lạc. Hồi giữa tháng 5, lãnh đạo các nước G7 đã nhóm họp ở thành phố Hiroshima của Nhật Bản và tuyên bố sẵn sàng xây dựng quan hệ ổn định, mang tính xây dựng với Trung Quốc, công nhận tầm quan trọng của việc hợp tác một cách trung thực. G7 cũng tuyên bố các chính sách của chúng tôi không nhằm gây hại cho Trung Quốc hay cản trở sự phát triển và tiến bộ của nền kinh tế nước này. Một Trung Quốc đang phát triển, nếu tuân theo các quy định quốc tế, sẽ mang lại lợi ích cho toàn cầu. Thưa quý vị, Đông Á đang bất ổn do căng thẳng trong quan hệ liên triều. Hôm 2 tháng 6, Hàn Quốc đã công bố các biện pháp trừng phạt mới đối với nhóm tin tặc Triều Tiên có tên là Kim Suki. Nhóm này bị cáo buộc có liên quan đến nỗ lực phóng vệ tinh mới nhất của Bình Nhưỡng. Theo Reuters, Mỹ và Hàn Quốc đưa ra một đánh giá chung rằng nhóm tin tặc Kim Suki đã tấn công mạng quy mô lớn vào các tổ chức tư vấn, viện nghiên cứu và cơ quan báo chí. Ngoài ra, Bộ Ngoại giao Hàn cho biết nhóm này cũng tiến hành các chiến dịch lừa đảo, mạo danh là nhà báo, học giả hoặc cá nhân khác có tham gia hoạch định chính sách công của Triều Tiên. Trước đó, vào hôm 31 tháng 5, Bình Nhưỡng đã phóng vệ tinh do thám đầu tiên của mình vào không gian, nhưng thất bại. Tên lửa đẩy đã rơi xuống biển. Phía Seoul tuyên bố, các nhóm tin tặc của Triều Tiên, bao gồm Kisuki, đã trực tiếp hoặc gián tiếp tham gia vào cái gọi là quá trình phát triển vệ tinh của Bình Nhưỡng bằng cách đánh cắp công nghệ tiên tiến về phát triển vũ khí, vệ tinh và không gian. Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản cho biết bất kỳ vụ phóng nào của Bình Nhưỡng có sử dụng công nghệ tên lửa đạn đạo đều vi phạm nhiều nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Bộ Ngoại giao Hàn Quốc tuyên bố các biện pháp trừng phạt mới nhất thể hiện quyết tâm của Seoul trong việc khiến Bình Nhưỡng trả giá cho những hành động khiêu khích của họ. Hôm 31 tháng 5, Triều Tiên đã lên án việc Washington và các nước khác chỉ trích vụ phóng. Bình Nhưỡng khẳng định họ có quyền phát triển trong lĩnh vực không gian và cam kết sẽ sớm đưa một vệ tinh do thám vào quỹ đạo. Ở diễn biến khác, Hàn Quốc hôm 2 tháng 6 cho biết nước này và Nhật Bản đã có kế hoạch tổ chức một cuộc họp song phương giữa các bộ trưởng tài chính trong tháng này. Diễn biến trên xảy ra khi hai nước chuẩn bị bình thường hóa quan hệ kinh tế sau nhiều năm căng thẳng. Hãng thông tấn Yonhap cho biết, Thứ trưởng phụ trách các vấn đề quốc tế của Hàn Quốc, Kim Yong-guk, và Thứ trưởng Tài chính Nhật Bản, Masato Kanda, đã đạt thỏa thuận trong cuộc họp được tổ chức ở Seoul. Theo đó, cuộc họp song phương giữa các bộ trưởng tài chính sẽ diễn ra ở Tokyo vào ngày 29 tháng 6 tới. Chương trình nghị sự sẽ bao gồm nội dung thảo luận về xu hướng kinh tế hiện tại và sự hợp tác trong các dự án cơ sở hạ tầng ở những quốc gia khác. Bộ Tài chính Hàn Quốc thông báo thêm, ông Kim và ông Kanda đã đồng ý hợp tác chặt chẽ, đảm bảo tổ chức thành công cuộc họp cấp bộ trưởng tài chính lần thứ 8 giữa Hàn Quốc và Nhật Bản. Đôi bên hy vọng sự kiện thường niên này sẽ tăng cường hơn nữa nỗ lực ngoại giao con thoi giữa hai nước. Theo Yonhap, sự kiện sẽ đánh dấu cuộc gặp đầu tiên như vậy giữa hai nước kể từ năm 2016. Nỗ lực ngoại giao con thoi đề cập đến các chuyến thăm qua lại thường xuyên giữa hai nước. Sputnik hôm 2 tháng 6 dẫn lời Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết Washington sẽ mở cơ quan ngoại giao đầu tiên ở phía Bắc vòng Bắc Cực, giữa lúc Hoa Kỳ có những mối quan tâm mới về tình trạng biến đổi khí hậu. Cơ sở ngoại giao nói trên của Hoa Kỳ sẽ được đặt tại Tromsø, thành phố lớn nhất thuộc phía Bắc Na Uy. Phát biểu tại một cuộc họp của NATO ở Oslo, ông Blinken cho biết Mỹ đang tìm cách hợp tác với các đồng minh có cùng chí hướng để thúc đẩy tầm nhìn về một Bắc Cực hòa bình, ổn định, thịnh vượng. Cụ thể, vị Ngoại trưởng nhấn mạnh, sự hợp tác đó sẽ tập trung vào nỗ lực chống biến đổi khí hậu và phối hợp với người dân bản địa. Sputnik cho biết, thông báo trên được Mỹ đưa ra sau khi siêu chiến hạm lớn nhất thế giới Mỹ USS Gerald Ford thăm Oslo như một cách phô trương hỏa lực của NATO. Con tàu chạy bằng năng lượng hạt nhân dài 337 mét đã tiến vào cảng của thủ đô Na Uy trước khi đến Bắc Cực tập trận quân sự. Sự kiện trên đánh dấu chuyến cập cảng đầu tiên của một tàu sân bay Mỹ tại Na Uy sau 65 năm. Thông qua chuyến thăm này, quan hệ quân sự giữa Mỹ và Na Uy đã được thắt chặt. Washington cũng ca ngợi Oslo là đồng minh đáng tin cậy của NATO. Chuyển sang một số tin tức kinh tế xã hội đáng chú ý. Theo Reuters, với hàng trăm người di cư vẫn đang phải ngủ ở đồn cảnh sát,
Hội đồng thành phố Chicago ngày 31 tháng 5 đã phê duyệt khoản tài trợ 51 triệu đô la nhằm hỗ trợ người tị nạn. Tuy nhiên, một số lãnh đạo thành phố cho rằng số tiền trên sẽ không đủ và nhiều biện pháp cần được thực hiện nhằm đối phó với cuộc khủng hoảng hiện nay. Theo Andre Vasquez, Chủ tịch Ủy ban về quyền của người nhập cư và người tị nạn của Chicago, 51 triệu đô la sẽ chỉ kéo dài trong vài tháng và chỉ đủ cho các dịch vụ, không phải là chiến lược dài hạn. Dù Chicago là một thành phố thân thiện, nhưng tôi nghĩ rằng chúng tôi không có đủ cơ sở để tiếp nhận số người di cư hiện tại. Ông Andre nói, giới lãnh đạo thành phố thông báo xấp xỉ 10.000 người xin tị nạn đã đến Chicago từ tháng 8 năm ngoái và hàng chục người khác tiếp tục đổ về thành phố này mỗi ngày. Ít nhất 300 người di cư hiện đang được cấp nơi ở tại Đại học Riverwhite, bất chấp nhiều e ngại từ hàng xóm xung quanh. Tôi hơi e sợ vì thực sự là tôi không biết họ sẽ cư xử thế nào, liệu họ có tấn công tôi hay không. Không phải là cũng có những trường học đã đóng cửa hay sao? Họ có thể đến những ngôi trường không có học sinh hay các nhà thờ đã đóng cửa mà. Tôi nghĩ vẫn có nhiều nơi thích hợp hơn để những người di cư đến ở, thay vì trường học đang được sử dụng thế này. Marianne Smith, người sống ở chung cư kế bên Đại học Wilson Wright, nói với Reuters, hồi tháng trước, cựu thị trưởng Chicago, Lori Lightfoot đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp liên quan đến vấn đề người di cư. Đến nay, Chicago đã nhận được 10 triệu đô la từ chính phủ liên bang. Mặc dù thành phố đã yêu cầu nhiều hơn thế, theo giới chức nơi này cho hay, chúng tôi cần một cuộc đối thoại sâu sắc hơn với chính phủ liên bang và tiểu bang, không chỉ về khoản tiền đó mà là một kế hoạch dài hạn. Chủ tịch Ủy ban về quyền của người nhập cư và người tị nạn của Chicago khẳng định. Tỉnh Hà Nam, địa phương trồng lúa mì lớn nhất Trung Quốc, dự kiến sẽ ghi nhận lượng mưa lớn hơn trong những ngày tới. Thông tin được các nhà dự báo thời tiết nước này đưa ra vào ngày 1 tháng 6, giữa lúc thời tiết ẩm ướt bất thường đang gây khó khăn cho nỗ lực thu hoạch ngũ cốc của nông dân. Được mệnh danh là vựa lúa của Trung Quốc, tỉnh Hà Nam lại hứng chịu lượng mưa cao hơn bình thường vào cuối tháng 5 năm nay, khi chỉ còn vài ngày nữa là người dân bắt đầu thu hoạch lúa mì. Những trận mưa bất thường đã tác động không nhỏ đến chất lượng hạt năm nay, trong khi vụ lúa mì này chiếm phần lớn sản lượng hàng năm của Trung Quốc. Các nhà dự báo thời tiết cảnh báo lượng mưa chung trên mức trung bình sẽ được ghi nhận ở phía nam tỉnh Hà Nam vào ngày 3 tháng 6. Theo nhà phân tích Ma Wenfeng của một công ty tư vấn kinh doanh nông nghiệp, hầu hết các tỉnh trồng lúa mì trọng điểm khác của Trung Quốc như An Huy, Hà Bắc, Giang Tô và miền Nam Thiểm Tây cũng ghi nhận lượng mưa lớn bất thường gần đây. Trung Quốc kỳ vọng một vụ mùa bội thu trong năm nay với sản lượng 137 triệu tấn. Tuy nhiên, theo nhà phân tích, khoảng 30 triệu tấn sẽ bị ảnh hưởng bởi mưa. Khoảng 10 đến 20 triệu tấn lúa mì có thể nảy mầm, tức là không thể được tiêu thụ. Theo Reuters, Bộ Nông nghiệp Trung Quốc trong tuần này kêu gọi chính quyền địa phương cử các đội khẩn cấp rút nước khỏi các cánh đồng, tăng cường máy gặt và huy động máy móc sấy khô để cứu các mùa vụ. Hôm 31 tháng 5, Văn phòng Nông nghiệp của tỉnh An Huy thậm chí đã kêu gọi nông dân đừng chờ đợi, hãy tăng tốc thu hoạch khi họ tìm cách bảo vệ mùa màng khỏi thiệt hại nghiêm trọng hơn. Tình trạng lũ lụt và hạn hán khắc nghiệt không còn lạ gì ở Trung Quốc, nhưng những kiểu thời tiết bất thường vẫn có nguy cơ tàn phá các loại cây trồng quan trọng và làm cạn kiệt nguồn cung. Sở Nông nghiệp tỉnh Hà Nam nói với truyền thông rằng thời tiết ẩm ướt gần đây là tình trạng tồi tệ nhất xảy ra trong giai đoạn thu hoạch lúa mì của 10 năm qua, ảnh hưởng đến tất cả 17 thành phố trong tỉnh, đặc biệt là các thành phố phía Nam, Chú Mã Điếm và Nam Dương. Những cơn mưa xối xả và lũ quét cũng đã khiến ít nhất 3 người thiệt mạng ở thị trấn Lương Hà thuộc tỉnh Vân Nam và khiến hàng nghìn người ở tỉnh Tứ Xuyên phải sơ tán trong những ngày gần đây, CCTV đưa tin. Tình hình kiểm soát lũ lụt năm nay khó khăn hơn những năm trước, Sang Wa-min, một quan chức thuộc Cục Kiểm soát lũ lụt và hạn hán cho biết, theo China Daily. Đài CCTV ngày 1 tháng 6 đưa tin có 12,91 triệu học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông đã đăng ký tham gia kỳ thi tuyển sinh đại học quốc gia ở Trung Quốc. Đây là con số kỷ lục theo số liệu do Bộ Giáo dục và Đào tạo Trung Quốc công bố. So với năm 2022, số thí sinh đăng ký tăng 980.000. Theo CCTV, kỳ thi tuyển sinh đại học năm nay diễn ra ở Trung Quốc trong 2 ngày, ngày 7 và ngày 8 tháng 6. Bộ Giáo dục Trung Quốc tuyên bố sẽ phối hợp với các cơ quan có thẩm quyền khác nhằm đảm bảo kỳ thi diễn ra suôn sẻ. Trong các việc cấp bách cần làm, mua thuốc và chữa trị bệnh là một trong những ưu tiên. Thế nhưng nhiều người dân Tunisia đang chật vật để tìm mua thuốc khi quốc gia Bắc Phi cắt giảm nhập khẩu vì thiếu tiền mặt. Bác sĩ gặp khó khăn khi kê đơn và bệnh nhân thì phải tìm mua thuốc ở những tiệm thuốc chui, chính là tình hình hiện nay ở Tunisia. Theo các tiệm thuốc Tây, hàng trăm loại thuốc đã bị thiếu hụt trong nhiều tháng qua, bao gồm thuốc dành để chữa bệnh tim, ung thư và tiểu đường, hay những loại sản phẩm cơ bản như thuốc nhỏ mắt. Theo Reuters, những khó khăn này cho thấy vấn đề tài chính tồi tệ của Tunisia đang ảnh hưởng đến người dân thế nào.
Công chúng ngày càng tức giận khi những nhu cầu cơ bản của họ không thể được đáp ứng. Kể từ năm ngoái, Tunisia đã phải vật lộn để thanh toán cho các hàng hóa được trợ cấp, gây ra tình trạng thiếu bánh mì, các sản phẩm từ sữa và dầu ăn, khi dự trữ ngoại tệ giảm từ 130 ngày nhập khẩu xuống còn 93 ngày. Tunisia muốn có một khoản cứu trợ trị giá 1,9 tỷ đô la từ Quỹ tiền tệ quốc tế. Nếu không, nhiều tổ chức cảnh báo quốc gia Bắc Phi có thể rơi vào cảnh vỡ nợ. Tuy nhiên, Tổng thống Tunisia Kais Saied đã bác bỏ các khoản điều chỉnh của thỏa thuận, còn các cuộc đàm phán liên tục bị đình trệ. Tunisia nhập khẩu tất cả các loại thuốc thông qua nhà thuốc trung ương thuộc sở hữu nhà nước. Cơ quan này cung cấp thuốc cho các bệnh viện và nhà thuốc trên khắp đất nước để người dân được mua thuốc với giá trợ cấp. Người đứng đầu tổ chức dược phẩm Tunisia, Naofel Namira, cho biết hàng trăm loại thuốc đang bị thiếu hụt, bao gồm cả thuốc điều trị tiểu đường, gây mê và thuốc điều trị ung thư. Theo Amira và hai quan chức tại nhà thuốc trung ương, cơ quan này còn nợ các nhà cung cấp nước ngoài một khoản tiền lớn, khiến Tunisia không thể mua thêm thuốc. Amira tiết lộ, nhà thuốc trung ương còn nợ các nhà cung cấp khoảng 1 tỷ dinar, tương đương với 325 triệu đô la Mỹ, trong khi các quan chức nói con số này là 800 triệu dinar. Ngoài ra, các công ty bảo hiểm và bệnh viện công còn ì ạch chưa thanh toán các hóa đơn trong một năm qua. Hiện Bộ Y tế và nhà thuốc trung ương Tunisia chưa bình luận về thông tin trên. Ngày 1 tháng 6, Úc thông báo đã lên kế hoạch đưa ra luật nhằm kiểm soát công nghệ trí tuệ nhân tạo AI, bao gồm lệnh cấm khả thi đối với công nghệ deepfake, giữa lúc có nhiều lo ngại các công nghệ có thể bị lạm dụng. Động thái diễn ra sau cuộc họp của các giám đốc điều hành AI hàng đầu thế giới vào đầu tuần này, khi họ cảnh báo nguy cơ tuyệt chủng do AI và kêu gọi các nhà hoạch định chính sách xem vấn đề này nghiêm trọng như đại dịch và chiến tranh hạt nhân. Cộng đồng hiện nay rõ ràng có những lo ngại về việc liệu công nghệ có thể phát triển vượt qua khả năng của chính nó hay không. Bộ trưởng Công nghiệp và Khoa học Ed Husic nói với đài ABC, một báo cáo của Hội đồng Khoa học và Công nghệ Quốc gia Úc được công bố hôm 1 tháng 6 cho thấy nội dung do AI tạo ra có thể bị lạm dụng trong các cuộc tham vấn của Quốc hội. Các chính phủ nên có vai trò rõ ràng hơn nhằm nhận ra rủi ro và đưa ra các biện pháp kiềm chế. Bộ trưởng Husic cho biết, theo Reuters, Úc là một trong các quốc gia đầu tiên muốn đưa ra luật kiểm soát AI. Tuy nhiên, theo Bộ trưởng Husic, có những lỗ hổng trong luật về bản quyền, quyền riêng tư và bảo vệ người tiêu dùng. Ông khẳng định chính phủ Úc muốn đảm bảo các khung pháp lý phù hợp với mục đích đưa ra trong bối cảnh lĩnh vực AI đang ghi nhận sự phát triển nhanh chóng. Hồi tháng trước, các nhà lập pháp châu Âu đã tiến gần hơn tới việc thông qua luật AI. Đây có thể là luật về AI toàn diện đầu tiên trên thế giới, tạo tiền lệ cho các nước khác. Bộ trưởng Husic cho biết, Úc cũng sẽ xem xét cấm các yếu tố rủi ro của AI nếu xuất hiện nhu cầu mạnh mẽ hơn từ cộng đồng nhằm xây dựng các điều luật mới. Thưa quý vị, trong bối cảnh lạm phát kéo dài và chi phí vay ở mức cao, Moody cảnh báo kinh tế toàn cầu sẽ giảm tốc trong năm nay, chủ yếu bởi tình trạng tăng trưởng chậm của các nền kinh tế hàng đầu như Mỹ, Anh và Đức. Đài RT ngày 1 tháng 6 cho hay, theo cơ quan xếp hạng tín nhiệm Moody, tăng trưởng GDP thực tế của nhóm G20 sẽ giảm xuống 2,1% vào năm 2023, 2,2% vào năm 2024, từ mức 2,7% của năm 2022. Báo cáo của Moody cho biết, cơ quan này dự báo tốc độ tăng trưởng sẽ rất yếu ở các nền kinh tế hàng đầu như Pháp và Ý, thậm chí có thể xảy ra suy thoái nhẹ ở Mỹ, Anh và Đức. Mặc dù Hoa Kỳ vừa đạt thỏa thuận để tránh vỡ nợ, nhưng rủi ro từ lạm phát và những hệ quả lây lan được cho là vẫn ở mức cao. Moody cảnh báo, nếu không thể làm tổng cầu trong nền kinh tế suy yếu một cách phù hợp, các ngân hàng trung ương có thể buộc phải thực hiện chính sách thắt chặt tiền tệ mạnh tay hơn nữa. Đối với Mỹ, Moody dự báo nền kinh tế lớn nhất thế giới có thể tăng trưởng 1% vào năm 2023 và năm 2024 thấp hơn đáng kể so với mức 2,1% trong năm 2022. Dự báo của Moody cũng đề cập đến một cuộc suy thoái nhẹ có thể làm tỷ lệ thất nghiệp Hoa Kỳ tăng lên 5% vào nửa cuối năm 2023. Đối với Đức, Moody giữ nguyên dự đoán tăng trưởng 0% vào năm 2023 và 1,2% vào năm 2024. Trong khi đó, tăng trưởng của Anh có thể tiếp tục chịu áp lực do lạm phát cao. Moody cho rằng nền kinh tế đảo quốc sương mù có thể thu hẹp 0,1% trong năm nay. Được biết, vào tuần trước, báo cáo của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF nhận định Anh có thể chưa rơi vào suy thoái trong năm nay, mà còn có khả năng tăng trưởng cao hơn Đức. Mặc dù vậy, Thủ tướng Rishi Sunak từng cảnh báo Anh có thể rơi vào một cuộc suy thoái trong năm nay, khi tình trạng lạm phát sẽ khiến lãi suất tăng cao hơn 5%. Đài CCTV đưa tin gần 3.900 mặt hàng thực phẩm dự kiến sẽ bị ảnh hưởng bởi làn sóng tăng giá mới ở Nhật Bản kể từ ngày 1 tháng 6. Số mặt hàng đợt này tăng gấp 5 lần so với con số được đăng ký vào tháng trước. Những loại thực phẩm này bao gồm các sản phẩm bột mì, gia vị, trứng.
Các sản phẩm bột mì như mì ăn liền có giá khoảng 1,69 đô la Mỹ, tăng 10%. Ngoài ra, khoảng 500 loại mì ăn liền dự kiến sẽ tăng giá trong tháng này. Còn tháng tới, hơn 1.500 loại bánh mì có thể thay đổi giá bán. Cho đến đầu tháng 6, tổng số mặt hàng thực phẩm mà Nhật Bản tăng giá trong năm nay và xác nhận sẽ có giá cao hơn trong năm 2023 đã lên tới hơn 25.000. Giờ đây gia vị cũng lần đầu tiên vượt qua thực phẩm chế biến, trở thành mặt hàng có nhiều loại sản phẩm tăng giá nhất. Theo CCTV, nguyên nhân chính là do giá một số loại cá làm nguyên liệu tăng cao khi sản lượng giảm mạnh. Ví dụ, các thương nhân Nhật Bản thường sử dụng cá ngừ và các loại cá khô khác nhau để làm nước sốt cho mì. Tuy nhiên, sản lượng đánh bắt cá ngừ đã giảm mạnh gần 30% vào năm ngoái. Điều này trực tiếp đẩy chi phí của các nhà sản xuất lên cao. Bên cạnh đó, sản lượng cói biển, loại thực phẩm thường được người dân Nhật Bản sử dụng, cũng suy giảm trong năm nay. Một số nhà sản xuất đã tăng giá bán lẻ cói biển lên tới 40% trong tháng này. Ngoài ra, do ảnh hưởng của sự lây lan của dịch cúm gia cầm kể từ tháng 10 năm ngoái, Nhật Bản ghi nhận tình trạng thiếu hụt trứng. Giá trứng đã tăng lên trong 4 tháng liên tiếp, đẩy giá các sản phẩm liên quan như sốt mayonnaise lên cao. Với sở thích sưu tầm đồ cổ quý, thuyền trưởng Ai Cập Al-Gama và vợ ông là bà Mona Akawadi đã biến ngôi nhà ở Cairo trở thành một bảo tàng tư nhân, trưng bày nhiều tác phẩm nghệ thuật cổ điển và hiện đại. Thuyền trưởng Gama đã sưu tầm những món đồ cổ trong 37 năm du hành khắp thế giới. Theo Reuters, một số món đồ quý giá trong bộ sưu tập được thừa hưởng từ cha mẹ của ông bà Gama, những người đã có chung niềm đam mê đồ cổ. Ngôi nhà thân thương được lấp đầy bởi vô vàn đồ cổ khác nhau, từ những chiếc bình ghi lê quý hiếm từ thập niên 1890, hay những phiên bản đầu tiên của đồng hồ Omega, cùng với nhiều đồng hồ cổ, những bức tranh từ nhiều thời đại khác nhau. Mỗi món đồ đều có câu chuyện và ký ức riêng mà đôi vợ chồng đã sưu tập từ hơn 50 quốc gia trên khắp châu Âu, Viễn Đông và châu Phi. Tình yêu nghệ thuật và đồ cổ cũng đã được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Con trai của ông bà Gama cũng đã theo đuổi đam mê này. Chia sẻ với Reuters, Mohammed Al-Gama tìm thấy niềm an ủi khi chơi cây đàn piano cổ từng thuộc sở hữu của Ismail Pasha, quốc vương của Ai Cập vào những năm 1860. Sống giữa thế giới đồ cổ thế này, được chiêm ngưỡng những vẻ đẹp và màu sắc của thời gian, cảm giác thật thư thái, Mohammed Gama mô tả. Nhưng ngoài việc truyền cảm hứng cho con trai và trân trọng những món đồ quý giá, bà Mona hy vọng Ai Cập sẽ bắt đầu trân trọng giá trị của nghệ thuật và các nghệ sĩ. Tôi ước nhà nào cũng sẽ treo những bức tranh đẹp và họa sĩ được trân trọng hơn. Tôi luôn nói rằng, đến ngày mà mọi người chạy tới xin chụp ảnh cùng với một người nghệ sĩ giỏi, ngày đó tôi sẽ thấy bằng lòng với cuộc sống của mình. Đó là khát khao cuối cùng của tôi, bà Mona Awali xúc động chia sẻ. Trong chuyến thăm Trung Quốc vừa qua, tỷ phú giàu nhất thế giới Elon Musk đã nói với nhân viên nhà máy Tesla ở Thượng Hải rằng những chiếc xe mà họ tạo ra tại đây không chỉ hiệu quả nhất mà còn có chất lượng cao nhất. Trong video do Tesla công bố hôm 1 tháng 6, ông Musk phát biểu, những chiếc xe sản xuất ở đây không chỉ đạt hiệu quả sản xuất cao nhất mà còn có chất lượng tốt nhất. Tôi chỉ cảm thấy có quá nhiều thứ phải hoàn thành, có rất nhiều năng lượng tích cực khi hoàn thành công việc. Tỷ phú Mỹ rời Thượng Hải hôm 1 tháng 6 kết thúc chuyến đi 2 ngày từ Trung Quốc. Trong đó, ông gặp các quan chức cấp cao của chính phủ Trung Quốc, bao gồm Phó Thủ tướng Đinh Tiết Tường. Chuyến thăm đầu tiên của ông chủ Tesla tới Trung Quốc sau 3 năm diễn ra, trong bối cảnh hãng công Mỹ đối mặt với sự cạnh tranh ngày càng gay gắt từ các loại xe điện do Trung Quốc sản xuất. Bên cạnh đó, cũng có một số điều không chắc chắn về kế hoạch mở rộng nhà máy Tesla ở Thượng Hải. Sẽ ra sao nếu các ngôi nhà của tương lai không làm từ bê tông cốt thép? Một công ty khởi nghiệp trong ngành kiến trúc ở London, Anh có ý tưởng táo bạo xây nhà từ những viên gạch làm bằng sợi nấm. Họ nói những ngôi nhà này không những chắc chắn mà còn bền vững, dễ thay đổi cấu trúc, thân thiện với môi trường, nhẹ và rất mát mẻ. Công ty khởi nghiệp PLP Love ở London cho biết những viên gạch bằng nấm có thể giúp giảm lượng khí thải từ ngành xây dựng. Hiện công ty vẫn đang hoàn thiện khả năng tạo ra vật liệu mới từ sợi nấm. Đó là một mạng lưới các sợi tơ nhỏ dài tạo thành một mạng lưới lớn, không chỉ để lấy chất dinh dưỡng mà còn là một bộ phận quan trọng bậc nhất của cây nấm. Những sợi nấm này được cho vào khuôn gỗ in 3D để tạo nên bất kỳ hình dạng nào theo yêu cầu. Ông Ron Baker, đồng sáng lập PLP Love, nói với Reuters rằng bạn có thể tạo ra bất kỳ hình dạng nào mà mình thích, nhưng đó không phải là điều tuyệt vời nhất. Chúng tôi cảm thấy điều quan trọng là tạo ra những đồ vật có thể được sắp xếp, xây dựng theo những cách khác nhau. Chúng có thể tách ra, lắp lại với nhau theo nhiều cách, gần giống như những khối Lego. Một trong những khía cạnh mới của kiến trúc tương lai là chế tạo những tòa nhà có thể tháo rời. Ông Parker nói thêm, theo ông thật điên rồ khi người ta xây những ngôi nhà để ở trong 50 năm, nhưng chúng bắt đầu xuống cấp trầm trọng sau khoảng 30 năm và nên phá bỏ.
Ông Barker còn nói, môi trường xây dựng từ lâu đã có tác động lớn đến lượng khí thải carbon, chịu trách nhiệm cho khoảng 40% lượng khí thải toàn cầu. Một phần là do ngành này sử dụng nhiều thép và bê tông, hai trong số những vật liệu thải carbon nhiều nhất trên trái đất. Nếu bạn phá hủy một tòa nhà và xây dựng nhà mới, điều đó đi ngược với quan điểm về sự bền vững, tái sử dụng. Vì vậy, xu hướng của kiến trúc có tương lai có thể là ghép nối lại để tạo nên thiết kế mới dựa trên nền móng cũ, ông Barker cho biết. Vật liệu xây dựng của PLP Love là những khối sợi nấm có vỏ gỗ, được in 3D và có thể tái sử dụng. Bạn có thể kết nối và tách các khối này khá dễ dàng bằng chốt, không giống như những vật liệu xây dựng thông thường như bê tông và thép. Vật liệu tổng hợp sinh học sợi nấm có thể tái tạo, phân hủy tự nhiên và có tác động tối thiểu đến môi trường. Chúng cũng nhẹ và có đặc tính cách nhiệt tuyệt vời và khả năng chống cháy cao. Các mô hình thu nhỏ của PLP Labs đang được trưng bày tại tuần lễ thiết kế Clerkenwell ở London, bao gồm một chiếc bàn, ghế, chậu trồng cây và một phần tường nhà bằng khối sợi nấm. Nhóm hiện đang nghiên cứu cách giúp cho vật liệu xây dựng này kháng ẩm và chịu lực tốt hơn. Hiện giờ những chiếc ghế bằng sợi nấm rất vững chắc và bạn hoàn toàn có thể thoải mái ngồi lên. Tuy nhiên, để làm ra các ngôi nhà cao tầng bằng sợi nấm thì đó là một hành trình dài ở phía trước, cần thêm nỗ lực hơn nữa. Và thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình tin quốc tế ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.